Kính thưa quý vị độc giả và các bậc thiện tri thức. Đời người vốn dĩ chìm đắm trong bể khổ, nhưng chính trong cái khổ ấy lại ẩn chứa con đường giải thoát. Tổ sư thứ 5 của Thiền tông Trung Hoa đã chứng minh điều đó một cách kỳ diệu. Ngài là một cậu bé bị ruồng bỏ, một kẻ cùng đinh, không có cả một cái tên. Thế nhưng mạch nguồn chánh pháp từ 4 vị tổ trước đã không dừng lại. Nó chảy xuống và chọn người mà hậu thế tôn xưng là Ngũ Tổ Hoằng Nhẫn. Cuộc đời Ngài là một minh chứng hùng hồn cho thấy tuệ giác vô thường, không phân biệt xuất thân, hay nói cách khác, Phật tánh hiện hữu nơi mỗi chúng sanh dù sang hay hèn. Bài viết này sẽ dẫn dắt quý vị bước vào hành trình phi thường của một con người bình thường, từ một đứa trẻ mồ côi đến bậc thầy của muôn đời. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những bài học sâu sắc về sự kiên nhẫn, về tâm thức bình an và cách ứng xử thông minh trước những nghịch cảnh cuộc đời. Tất cả đều được đúc kết từ cuộc đời và lời dạy của Ngũ Tổ Hoằng Nhẫn. Hãy mở rộng tâm hồn để đón nhận những giá trị vượt thời gian này. Đây chính là con đường giác ngộ của Ngũ Tổ Hoằng Nhẫn. Phần 1. Xuất thân và duyên khởi tu hành. Những ngày tháng đầu đời giữa nghịch cảnh. Tổ Hoằng Nhẫn ra đời năm 601 dưới triều nhà Tùy tại vùng Hoàng Mai thuộc Kỳ Châu, tỉnh Hồ Bắc ngày nay. Ngài lớn lên giữa một Trung Hoa đang biến chuyển sâu sắc cả về chính trị lẫn tâm linh. Nhà Tùy vừa thống nhất đất nước sau nhiều thế kỷ chia cắt, Phật giáo từ Ấn Độ đã bén rễ khắp nơi, hòa cùng lão và nho, trở thành mạch ngầm nuôi dưỡng đời sống tinh thần của dân chúng. Theo ghi chép trong Lăng Già Sư Tư Ký, cha của Hoằng Nhẫn đã bỏ gia đình ra đi khi ông còn nhỏ. Họ ông là Chu. Tuy nhiên, học giả John M. Gray của phương Tây đã chỉ ra một điều thú vị. Nơi ở của gia đình Hoằng Nhẫn sau này được chuyển thành một tu viện. Điều này ám chỉ rằng gia đình ông có thể khá giả và có tiếng tăm tại địa phương. Có lẽ câu chuyện về người cha bỏ đi được các sử gia sau này thêm vào để nhấn mạnh đức hiếu thảo phi thường của vị tổ sư. Trong bối cảnh đó, từ những làng quê xa xôi của Kỳ Châu, một đứa trẻ lặng lẽ trưởng thành giữa tiếng chuông chùa và khói lam chiều. Không có gì trong sử liệu cho thấy Ngài xuất thân quyền quý hay được giáo dưỡng đặc biệt. Nhưng chính sự bình dị ấy lại là mảnh đất màu mỡ để một hạt mầm Phật Pháp đâm chồi. Hoằng Nhẫn từ nhỏ đã có tâm tánh tĩnh lặng, ít nói, thường ngồi nhìn núi sông mà không hề thao động. Người trong vùng kể rằng ánh mắt của Ngài khi còn niên thiếu đã như nhìn xuyên qua mọi vật, không dính mắt, không chấp trước. Những ghi chép trong tổ đường tập và cảnh đức truyền đăng lục đều nhấn mạnh một điều, đó là tâm thuần hậu và trí tuệ bẩm sinh của Ngài vượt xa người thường. Không học nhiều kinh sách, nhưng mỗi khi nghe Pháp liền thấu suốt ý tánh. Điều ấy khiến tứ tổ Đạo Tín khi gặp Ngài lần đầu liền nhận ra đây là người có thể kế thừa dòng thiền tâm ấn. Cuộc gặp gỡ định mệnh với tứ tổ Đạo Tín. Một hôm, cậu cùng mẹ ra đồng, tình cờ gặp một vị sa môn dáng người đoan nghiêm, ánh mắt hiền từ, đang thong thả đi qua làng. Đó chính là tổ Đạo Tín, lúc ấy đã là bậc danh tăng ở Đông Sơn. Tổ Đạo Tín nhìn thấy đứa trẻ, dừng lại và hỏi: "Nhà ngươi họ gì?" Hoằng Nhẫn chắp tay, lễ phép đáp: "Bạch Hòa Thượng, con có tên là họ mà không có họ." Tổ Đạo Tín hỏi tiếp: "Nói sao lại có tên mà không có họ?" Cậu bé đáp: "Họ là giả danh, tên là chân thật." Đạo Tín mỉm cười, thấy đứa trẻ có lời đáp phi thường, lại hỏi: "Ngươi từ đâu đến?" Cậu bé đáp: "Con từ sanh ra mà đến." Đạo Tín hỏi: "Thế ngươi định đi về đâu?" Cậu bé đáp: "Con đi về chỗ vô sanh." Đạo Tín lại hỏi: "Người là ai và tìm kiếm điều gì?" Cậu bé Hoằng Nhẫn trả lời với sự chân thành đáng kinh ngạc: "Con tìm kiếm Phật tánh." Đạo Tín nói: "Ngươi còn quá trẻ, làm sao có thể hiểu được Phật tánh?" Cậu bé đáp: "Phật tánh không phân biệt già trẻ, chỉ có tâm mê ngộ mà thôi." Câu trả lời này đã chạm đến trái tim của Đạo Tín. Ngài biết rằng đây là một đứa trẻ không phải thường. Tổ Đạo Tín nghe xong, trầm ngâm giây lâu, liền biết đây là bậc thượng căn căn cơ phi phàm, thấu suốt nhân duyên sanh tử. Ngài nói: "Thiện tai, thiện tai."
Căn lành của ngươi sâu dày lắm. Này nên đến núi Đông Sơn, cùng ta mà tu học. Từ đó, cậu bé họ Chu theo tổ đạo Tín về chùa Đông Sơn tại núi Sông Phong, nơi tổ đạo Tín đang trụ trì, chính thức xuất gia và được đặt pháp danh là Hoằng Nhẫn. Hoằng có nghĩa là rộng lớn, mở rộng. Nhẫn có nghĩa là nhẫn nại, chịu đựng, an trú. Pháp danh ấy như một lời tiên tri cho sự nghiệp hoằng pháp vĩ đại và đức tính kiên nhẫn phi thường của Ngài sau này. Phần 2. Con đường tu học và rèn luyện. Đến cách im lặng và tinh tấn. Theo sử liệu từ cuốn Lăng Già Sư Tư Ký, một tác phẩm quan trọng ghi chép về lịch sử Thiền Tông, Ngài Hoằng Nhẫn theo hầu tổ đạo Tín ngay từ năm 7 tuổi. Điều này có nghĩa toàn bộ tuổi thơ và thanh xuân của Ngài gắn liền với nếp sống thiền môn. Ngài không tiếp thu Phật Pháp từ sách vở, mà thẩm thấu nó qua từng công việc nhỏ nhất. Gánh nước, bổ củi, nấu cơm, quét sân, tất cả đều là pháp môn tu tập. Đây chính là tinh thần nông thiền nhất thể, đem thiền ý hòa vào đời sống thường nhật mà sau này trở thành một đặc trưng của Thiền Tông. Tổ đạo Tín là người khai sáng pháp môn Đông Sơn, lấy việc thực hành tọa thiền làm cốt lõi. Ngài Hoằng Nhẫn theo thầy, ngày đêm tinh tấn không lười biếng. Ngài thường xuyên nhập thất tu tập, ít khi giao du với bên ngoài. Tính cách của Ngài được miêu tả là trầm mặc, ít nói, nhưng làm việc thì rất siêng năng và cẩn trọng. Sự kiên nhẫn của Ngài thể hiện ngay từ khi còn là một chú tiểu. Truyền Pháp Bảo Ký viết rằng ông luôn im lặng giữa những tranh cãi thị phi. Ông dung hòa tâm mình vào cảnh giới không sắc không không. Ban ngày, ông hòa mình vào những công việc lao động nặng nhọc phục vụ tăng chúng. Ban đêm, ông ngồi thiền suốt đến sáng, không bao giờ mệt mỏi. Sự tinh tấn này kéo dài nhiều năm, không gián đoạn. Các đồng học đôi khi bắt nạt ông, nhưng ông không bao giờ tranh cãi hay phản bác. Ông cho rằng hành động trong đời sống hàng ngày chính là đạo tràng. Hành, trụ, tọa, ngọa 4 oai nghi đều có thể trở thành tu hành. 3 nghiệp thân, khẩu, ý đều có thể trở thành Phật sự. Đây là sự thể hiện sống động nhất của tinh thần Thiền Tông. Không xa rời đời sống, không cầu kỳ về hình thức mà đi sâu vào bản chất của tâm. Không đọc kinh nhưng thấu đạt Phật Pháp. Một đặc điểm kỳ lạ của tổ Hoằng Nhẫn là Ngài ít đọc kinh sách. Truyền Pháp Bảo Ký viết rằng Ngài chưa từng nhìn vào các kinh luận Phật giáo. Tuy nhiên, mỗi khi nghe người khác tụng kinh, Ngài đều hiểu ngay lập tức. Tâm Ngài như một tấm gương sáng, phản chiếu mọi giáo pháp một cách tự nhiên. Đây không phải là sự khinh thường văn tự, mà là sự thể hiện của giáo pháp Thiền Tông về trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Tổ Hoằng Nhẫn hiểu rằng kinh điển chỉ là ngón tay chỉ trăng, chứ không phải là trăng. Người tu hành cần phải trực tiếp nhìn thấy trăng, chứ không nên dính mắc vào ngón tay. Ngài kế thừa tinh thần này từ tổ Đạt Ma và các vị tổ sư trước, và phát triển nó thành một phương pháp tu học hoàn chỉnh. 10 năm phụng sự và lãnh hội. Sau khi học với tứ tổ đạo Tín khoảng 10 năm, tổ Hoằng Nhẫn đã đạt được sự thấu triệt sâu sắc về Phật Pháp. Sự tu tập của tổ Hoằng Nhẫn là một quá trình âm thầm và bền bỉ. Ngài không nổi danh như những vị sư biện tài vô ngại. Ngài cũng không viết sách lập ngôn. Ngài chỉ lặng lẽ làm công việc của mình và thực hành thiền định. Chính sự lặng lẽ ấy là nền tảng cho một trí tuệ vô cùng sâu sắc. Sau nhiều năm theo hầu tổ đạo Tín, tổ Hoằng Nhẫn dần chứng ngộ. Cơ duyên giác ngộ của Ngài không được ghi chép một cách kịch tính như các vị tổ trước. Điều đó càng khẳng định một chân lý: giác ngộ không phải lúc nào cũng là một sự bùng nổ ngoạn mục. Nó có thể là một sự thấm thấu lặng lẽ, như nước thấm vào đất, như hoa nở trong đêm. Khi công phu đã thuần thục, khi tâm ý đã lắng dịu, trí tuệ tự nhiên hiển lộ. Tổ đạo Tín nhìn thấy sự chứng ngộ ấy trong từng cử chỉ, lời nói và sự an nhiên của đệ tử. Truyền Pháp Bảo Ký ghi lại rằng 10 năm sau, khi bắt đầu giảng dạy, 8-9 phần những người xuất gia và tại gia trong cả nước đều đã học với Ngài. Con số này cho thấy uy tín và ảnh hưởng to lớn của tổ Hoằng Nhẫn.
Năm 651, khi Tổ Đạo Tín thị tịch ở tuổi 72, Tổ Hoàng Nhẫn được truyền pháp và y bát. Ông trở thành ngũ tổ của Thiền Tông, kế thừa dòng pháp từ Tổ Đạt Ma. Ngài trụ trì tại chùa Đông Sơn, tiếp tục khai sáng dòng thiền này. Việc truyền pháp này đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử Thiền Tông Trung Quốc. Vần 3. Thành lập Đông Sơn Pháp môn. Di chuyển đến Đông Sơn. Tứ Tổ Đạo Tín lúc sắp viên tịch, Ngài hướng về phía đông mà bảo chúng: sau khi ta diệt, Pháp sẽ hưng ở phía đông. Nơi ấy, mây tía che đỉnh, có vị Bồ Tát trụ thế. Điều này được xem là lời tiên tri của Tổ Đạo Tín. Do đó, việc Tổ Hoàng Nhẫn rời sông Phong sang Đông Sơn không chỉ là hành động địa lý, mà là thực hiện lời chỉ thị huyền ký của Tứ Tổ trước khi viên tịch. Một lý do vô cùng quan trọng khác đó là phát xuất từ nguyên nhân thực tế. Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn muốn bảo tồn đạo mạch khỏi thế tục hóa. Sau khi Tổ Đạo Tín viên tịch, chùa Sông Phong bắt đầu bị triều đình chú ý và phong tước. Quan lại, sĩ phu và người cầu danh vọng đến cúng dường rất đông. Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn vốn là người khiêm ẩn, chán hư danh, sợ rằng đạo mạch sẽ bị lẫn vào danh lợi, nên đã nói với đệ tử: pháp của Tổ chỉ truyền trong tĩnh lặng, không thể ở nơi phồn thịnh mà giữ tâm vô trụ. Do đó, Ngài rút về Đông Sơn, một vùng hẻo lánh hơn, không có thế lực chính trị can thiệp. Giới học Trung Hoa hiện đại như Phó Giáo sư Hồ Mẫn, Đại học Bắc Kinh 2015 đều nhận định đây là một động thái chiến lược để giữ thiền khỏi bị đồng hóa với Phật giáo nghi lễ cung đình. Sau khi Tứ Tổ Đạo Tín viên tịch, Thiền Tông Trung Hoa đã bắt đầu lan rộng khắp miền Giang, Hoài, Hồ Nam, Hồ Bắc. Tuy nhiên, đa phần đệ tử lúc ấy chưa thật sự nắm vững yếu, chỉ trực chỉ nhân tâm mà thiên về tụng niệm và thiền định hình thức. Lúc đó, Tổ Hoàng Nhẫn thấy rằng thiền pháp nếu không được hệ thống hóa và khai mở đúng hướng sẽ bị hòa tan trong các tông phái khác như Luật, Giáo, Tịnh Độ. Vì vậy, Ngài rời vùng Kỳ Châu lên núi Đông Sơn thuộc huyện Hoàng Mai, tỉnh Hồ Bắc để mở pháp hội riêng gọi là Đông Sơn Pháp môn. Sau khi nhận truyền pháp, Hoàng Nhẫn đã di chuyển cộng đồng tu sĩ đến Đông Phong, đỉnh phía đông của sông Phong ở Hoàng Mai. Núi này sau đó được đổi tên thành Ngũ Tổ Sơn để tưởng nhớ ông. Nơi đây cách chỗ cũ khoảng 10 cây số về phía đông, nằm trên sườn núi Bình Mậu. Tổ Hoàng Nhẫn đã xây dựng một trung tâm tu thiền chuyên biệt tại đây. Đây là bước phát triển quan trọng trong lịch sử Thiền Tông. Trước đó, các vị tổ sư như Tổ Đạt Ma và Nhị Tổ Huệ Khả thường sống đời sống du phương. Việc thành lập một cộng đồng định cư phù hợp hơn với xã hội Trung Quốc, nơi đánh giá cao lối sống tập thể hơn là tu hành đơn độc. Đông Sơn Pháp môn do đó ra đời và nhanh chóng trở thành trung tâm thiền học quan trọng nhất thời bấy giờ. Đặc điểm của Đông Sơn giáo pháp của Đạo Tín và Hoàng Nhẫn được gọi chung là Đông Sơn giáo. Tuy nhiên, Hoàng Nhẫn nổi tiếng và có ảnh hưởng hơn nhiều so với thầy mình. Một khía cạnh quan trọng của Đông Sơn giáo là không dựa vào một kinh điển duy nhất. Khác với hầu hết các tông phái Phật giáo khác, thời đó chỉ dựa vào một bộ kinh nhất định. Hoàng Nhẫn kết hợp nhiều kinh điển khác nhau trong giảng dạy của mình, bao gồm Lăng Già Kinh, Bát Nhã Ba La Mật Đa Kinh, Tâm Kinh và Kim Cương Kinh. Cách tiếp cận linh hoạt này cho thấy sự thấu hiểu sâu sắc về Phật Pháp của Ngũ Tổ. Ngài không bị gò bó bởi hình thức mà luôn hướng đến bản chất. Tăng chúng đông đảo và đa dạng. Nếu như các vị tổ trước thường tiếp độ những người có căn cơ cao, thuộc tầng lớp trí thức hoặc quý tộc, thì Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn đã có một bước chuyển mình vô cùng quan trọng. Ngài mở rộng cửa thiền cho tất cả mọi người, bất kể xuất thân. Đệ tử của Ngài bao gồm nông dân, thợ thủ công, tiều phu và cả những người buôn bán. Đây là một cuộc cách mạng trong lịch sử Phật giáo Trung Hoa. Ngài chủ trương tu tập ngay trong đời sống thường nhật. Pháp môn của Ngài được gọi là nông thiền, tức là vừa làm nông vừa tu thiền. Tăng chúng dưới sự hướng dẫn của Ngũ Tổ vừa lao động sản xuất vừa tu tập. Họ tự nuôi sống bản thân bằng chính sức lao động của mình, không hoàn toàn dựa vào sự cúng dường của tín đồ.
Điều này không chỉ giúp tăng đoàn tự chủ về kinh tế, mà còn phá bỏ quan niệm tu hành là phải tách biệt với thế gian. Ngài dạy rằng gánh nước, bổ củi không ngoài diệu đạo. Trong mọi oai nghi, đi, đứng, nằm, ngồi đều có thể tu tập thiền định. Pháp môn của Ngài rất thực tế và gần gũi, giúp người tu không cảm thấy Phật Pháp xa rời cuộc sống. Chính nhờ tinh thần này, đạo tràng của Ngũ Tổ tại chùa Đông Sơn trở nên vô cùng hưng thịnh. Dưới sự hướng dẫn của Hoằng Nhẫn, Đông Sơn thu hút học trò từ mọi tầng lớp xã hội. Có học giả, quý tộc và những người tìm đạo lang thang. Có người chuyên về giới luật tỳ ni, người dịch kinh, người tu Hoa Nghiêm, người tu Tịnh Độ. Tuy nhiên, trọng tâm giảng dạy của Tổ Hoằng Nhẫn luôn là thiền định. Theo các văn bản lịch sử, tại thời kỳ đỉnh cao, có hơn 700 đến 1000 tăng ni tu học tại Đông Sơn. Con số này thật đáng kinh ngạc cho thời đại đó. Nó cho thấy sức hút mạnh mẽ của giáo pháp Tổ Hoằng Nhẫn và uy đức của Ngài. Phần 4. Tu tâm yếu luận, tinh hoa giáo pháp. Tác phẩm đầu tiên của một thiền sư, còn gọi là Tu tâm yếu pháp, Tu tâm luận hoặc Hoằng Nhẫn đại sư Tu tâm yếu, là tập hợp giáo lý đầu tiên của một vị thiền sư được biên soạn thành văn bản. Tác phẩm này có ý nghĩa lịch sử to lớn trong sự phát triển của thiền tông. Trước đó, giáo pháp thiền chủ yếu được truyền khẩu từ tâm đến tâm. Tu tâm yếu luận được phát hiện trong các văn bản đôn hoàng đầu thế kỷ 20. Nó cung cấp thông tin quý giá về tư tưởng thiền học thời kỳ đầu. Tác phẩm này tập trung vào phương pháp tu tập cốt lõi mà Tổ Hoằng Nhẫn dạy. Đó chính là thủ tâm hay giữ gìn tâm thanh tịnh. Giáo pháp thủ tâm, giữ gìn tâm thanh tịnh. Tu tâm yếu luận viết, muốn biết yếu chỉ của pháp, thủ tâm là đệ nhất. Thủ tâm này là cội nguồn của Niết Bàn, là cửa ngõ vào đạo, là tông chỉ của 12 bộ kinh, là tổ sư của chư Phật ba đời. Đây là lời khẳng định mạnh mẽ về tầm quan trọng của phương pháp thủ tâm. Thế nào là thủ tâm? Tổ Hoằng Nhẫn giải thích rằng chúng sinh phụ thuộc vào sóng vọng niệm mà sinh ra. Thể tánh của nó là hư vọng. Nếu sáng suốt giữ gìn tâm, vọng niệm không khởi, tức đến vô sinh. 10 phương chư Phật ngộ đạt pháp tánh đều từ tự chiếu rọi nguồn tâm. Vọng tưởng không sinh, không mất chánh niệm, tâm ngã sở diệt, nên được không thọ sinh tử. Tâm thanh tịnh vốn sẵn có. Tổ Hoằng Nhẫn dạy rằng tất cả chúng sinh đều vốn có tâm thanh tịnh. Đây là căn cứ nội tại để giải thoát thành Phật. Tâm thanh tịnh này không phải là thứ gì từ bên ngoài đạt được, mà vốn đã sẵn có trong mỗi người từ vô thỉ. Vấn đề là chúng sinh mê lầm về chân tánh, không nhận ra bản tâm của mình. Họ tạo ra đủ loại duyên vọng, không tu tập chánh niệm. Do đó, tâm tăng hận khởi lên, khiến tâm như cái bình bị vỡ rò rỉ. Kết quả là phải thọ sinh tử luân hồi, chịu đủ mọi khổ đau. Nhưng nếu giữ gìn chân tâm, vọng niệm không sinh, tâm ngã sở diệt, tự nhiên sẽ bình đẳng với chư Phật. Phương pháp tu tập cụ thể. Tu tâm yếu luận đưa ra phương pháp tu tập cụ thể. Trong 4 oai nghi, hành trụ tọa ngọa, luôn luôn an trụ, giữ gìn bản tâm thanh tịnh, vọng niệm không sinh, tâm ngã sở diệt, tự nhiên chứng ngộ. Đây không phải là phương pháp tu tập phức tạp hay huyền bí, mà là việc thường xuyên quán chiếu tâm mình trong mọi hoạt động, không để tâm bị cuốn theo vọng niệm, phân biệt, chấp trước. Luôn duy trì sự tỉnh giác, nhận biết rõ ràng trạng thái của tâm. Khi vọng niệm khởi lên, nhận ra nó và buông bỏ, không đè nén, không đuổi theo, mà chỉ đơn giản giữ tâm ở trạng thái thanh tịnh vốn có. Ngài dạy rằng pháp thân thanh tịnh vốn sẵn đủ trong mỗi chúng sanh. Nó giống như mặt trời luôn chiếu sáng, chỉ vì bị mây mù vô minh che khuất. Công phu tu tập không phải là tìm cầu một cái gì bên ngoài, mà là quay về giữ gìn cái tâm ấy, khiến cho mây mù tan biến, mặt trời trí tuệ tự chiếu. Ngài viết hãy giữ gìn tâm này, khiến nó thanh tịnh. Đó chính là pháp môn tối thượng. Giữ tâm như thế nào? Ngài dạy phải như con trâu chăn, luôn canh giữ, không cho nó chạy rong vào ruộng lúa của vọng tưởng. Phải thường xuyên quán chiếu, biết rõ từng niệm khởi lên trong tâm, không theo niệm thiền,
không bỏ niệm ác, chỉ đơn thuần nhận biết chúng. Nhận biết mà không dính mắc, đó chính là tu. Pháp môn này gọi là thủ tâm hay minh tâm. Nó vô cùng thiết thực và trực tiếp. Nó không đòi hỏi hình thức nghi lễ rườm rà, không cần kinh kệ phức tạp. Nó chỉ yêu cầu người tu luôn tỉnh thức với chính mình. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, khi thuận cảnh đến, tâm không mừng. Khi nghịch cảnh ập tới, tâm không lo. Lúc đó, ta mới thực sự làm chủ được bản thân, tìm thấy sự bình an chân thật. Đây chính là nghệ thuật ứng xử thông minh nhất với mọi biến động của cuộc đời. Ta không còn bị ngoại cảnh chi phối. Ta tìm thấy sức mạnh nội tâm để đối diện với tất cả. Phần 5. 10 đại đệ tử và sự truyền thừa. Danh sách 10 đại đệ tử. Trước khi viên tịch, Tổ Hoàng Nhẫn đã liệt kê 10 vị đệ tử xuất sắc nhất của mình. Theo Lăng Già, Sư Tư Ký, những vị này bao gồm: Thần Tú từ Kinh Châu, người được Hoàng Nhẫn khen ngợi là đã nắm vững thâm nghĩa một cách nhanh chóng. Trí Thần từ Tư Châu và Quang Lương từ Bạch Tùng Sơn, cả hai đều là người có học thức. Huệ Tạng từ Hoa Châu và Huyền Ước từ Tùy Châu, những người mà Tổ Hoàng Nhẫn nhớ đến nhưng không còn gặp lại. Lão An ở Tung Sơn, người đã tiến xa trên con đường thâm diệu. Pháp Như từ Lô Châu, một trong những môn đệ quan trọng nhất. Huệ Năng từ Thiều Châu, người sau này trở thành lục tổ. Trí Đức, một vị tăng người Hàn Quốc từ Dương Châu. Huyền Trạc, người đến Đông Sơn năm 670 và phụng sự 5 năm. Mỗi vị trong số này đều có đóng góp quan trọng trong việc truyền bá thiền pháp. Thần Tú, người lãnh đạo Bắc Tông. Thần Tú sinh năm 606, họ Lý, quê ở Uyển Thị thuộc Biện Châu. Ông xuất thân từ một gia đình quý tộc, có thể có quan hệ họ hàng với hoàng gia nhà Đường. Thần Tú được giáo dục về kinh điển Trung Hoa và đạo giáo trước khi xuất gia ở tuổi 13. Năm 651, ông bắt đầu học với Hoàng Nhẫn và tu tập 6 năm. Sau khi rời Đông Sơn, Thần Tú trải qua thời kỳ bị lưu đày và ẩn dật. Khoảng năm 676 đến 679, ông trở lại đời sống công khai. Ông trú trì tại chùa Ngọc Tuyền và sau đó chùa Độ Môn trong 25 năm. Năm 701, Thần Tú được nữ hoàng Võ Tắc Thiên triệu tới kinh đô Lạc Dương. Bà thân hành lễ bái và phong ông làm quốc sư. Thần Tú đi lại giữa hai kinh đô Lạc Dương và Trường An, giảng pháp cho hoàng thất và quý tộc. Ông mất năm 706, ở tuổi 100, được tôn kính là bậc thầy Phật giáo nổi tiếng nhất thời đại. Pháp Như, người tiên phong thầm lặng. Pháp Như sinh năm 638, mất năm 689, là một trong 10 đệ tử xuất sắc của Hoàng Nhẫn. Ông được coi là người tiên phong và là người sáng lập thực sự của Bắc Tông. Pháp Như học với Huệ Minh trước khi được giới thiệu đến Hoàng Nhẫn. Ông đạt được giác ngộ khi tu học với Hoàng Nhẫn. Ban đầu, Pháp Như cũng được xem là người kế thừa chính thống của Hoàng Nhẫn. Trong văn bia của Pháp Như, dòng truyền thừa được liệt kê: Bồ Đề Đạt Ma, Huệ Khả, Tăng Sáng, Đạo Tín, Hoàng Nhẫn và Pháp Như. Tuy nhiên, Pháp Như không có một người tuyên truyền giỏi, nên ông không được đưa vào danh sách chính thức của các vị tổ thiền tông. Trong văn bia về Thần Tú, tên của Thần Tú đã thay thế vị trí của Pháp Như. Đây là một trong những minh chứng cho thấy lịch sử thiền tông đã bị viết lại nhiều lần. Huệ Năng, lục tổ huyền thoại. Huệ Năng sinh năm 638 tại Tân Hưng thuộc Quảng Đông, một vùng đất phía nam xa xôi. Cha ông là một quan lại nhỏ bị đầy biệt, mất sớm khi Huệ Năng còn nhỏ. Mẹ đưa ông vào miền Nam, Trung Quốc và sống trong nghèo khổ. Huệ Năng kiếm sống bằng nghề chặt củi bán. Một ngày nọ, khi giao củi cho khách hàng, ông nghe ai đó tụng Kim Cương Kinh. Nghe đến câu y vô sở trụ nhi sinh kỳ tâm, tâm ông mở ra giác ngộ. Người đó khuyên ông đến gặp Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn tại núi Đông Sơn ở Hoàng Mai. 30 ngày sau, Huệ Năng đến Đông Sơn và gặp Tổ Hoàng Nhẫn. Tổ Hoàng Nhẫn hỏi ông từ đâu đến và tìm gì. Huệ Năng đáp rằng ông từ miền Nam đến và chỉ cầu thành Phật.
Đỗ Hoàng Nhẫn nói: ngươi là người mang di phương Nam, làm sao có thể thành Phật? Huệ Năng đáp: người có Nam Bắc, Phật tánh há có Nam Bắc. Thân mang di của con với thân hòa thượng tuy khác, Phật tánh có gì khác nhau? Đỗ Hoàng Nhẫn nhận ra đây là học trò phi thường. Nhưng để tránh sự ghen tị của các đệ tử khác, ông cho Huệ Năng làm việc giã gạo ở phía sau chùa. 8 tháng sau, câu chuyện nổi tiếng về cuộc thi làm kệ diễn ra. Cuộc thi làm kệ lịch sử. Khi Tổ Hoàng Nhẫn cảm thấy sắp viên tịch, ông muốn chọn người kế thừa. Ông yêu cầu các đệ tử làm một bài kệ thể hiện sự hiểu biết của họ về Phật Pháp. Lúc bấy giờ, Thượng tọa Thần Tú, một vị học giả uyên bác được mọi người kính trọng, đã viết một bài kệ trên vách tường: thân thị Bồ Đề thụ, tầm như minh kính đại, thời thời cần phất thức, vật xử như trần ai. Nghĩa là thân như cây bồ đề, tâm như đài gương sáng, thường xuyên cần phải lau chùi, đừng để bụi bặm bám vào. Đỗ Hoàng Nhẫn công khai khen ngợi bài kệ này và bảo các đệ tử tùng đọc. Nhưng riêng tư, ông biết Thần Tú vẫn chưa đạt được chứng ngộ chân thật. Huệ Năng nghe được bài kệ, nhờ người viết bài kệ của mình: Bồ đề bóng vô thượng, mình kính diệt phi đài, bản lai vô nhất vật, hà tứ nhữ trần ai. Nghĩa là bồ đề vốn không có cây, gương sáng cũng không có đài, vốn dĩ không có một vật bụi bặm bám vào đâu. Bài kệ này như một tiếng sét, đập tan mọi khái niệm chấp trước về tướng. Nó chỉ thẳng vào tánh không, vào bản thể chân thật, vốn không sinh, không diệt, không dơ, không sạch. Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn nghe xong, biết Huệ Năng đã triệt ngộ. Nhưng vì thấy hoàn cảnh của Huệ Năng thấp kém, sợ người khác ghen ghét hãm hại, Ngài giả vờ nói bài kệ này cũng chưa thấy tánh. Đến nửa đêm, Ngũ Tổ gọi Huệ Năng vào phương trường. Tại đây, Ngài giảng kinh Kim Cang cho Huệ Năng. Khi giảng đến câu ưng vô sở trụ nhi sanh kỳ tâm, tức là đừng để tâm dính mắc vào bất cứ nơi nào, Huệ Năng đại ngộ, thốt lên: đâu ngờ tự tánh vốn tự thanh tịnh, đâu ngờ tự tánh vốn không sinh diệt, đâu ngờ tự tánh vốn tự đầy đủ, đâu ngờ tự tánh vốn không dao động, đâu ngờ tự tánh hay sinh muôn pháp. Ngũ Tổ biết Huệ Năng đã thực sự kiến tánh, Ngài liền truyền y bát cho Huệ Năng, ấn chứng cho Ngài làm lục tổ. Vì lo cho sự an nguy của Huệ Năng, Ngũ Tổ bảo Ngài rời chùa ngay lập tức và lánh về phương Nam. Đây là một quyết định sáng suốt, thể hiện lòng từ bi và sự nhìn xa trông rộng của một bậc thầy. Sau khi Huệ Năng đi rồi, Ngũ Tổ không giảng pháp nữa. Khi đệ tử hỏi, Ngài chỉ nói rằng duyên pháp của ta đã hết nên trở về. Ngài viên tịch vào ngày 14 tháng 10 năm 674 sau công nguyên, thọ 74 tuổi. Nhục thân của Ngài được các đệ tử xây tháp phụng thờ tại núi Đông Sơn. Ý nghĩa của hai bài kệ. Hai bài kệ này đại diện cho hai cách tiếp cận thiền pháp khác nhau. Kệ của Thần Tú thể hiện quan điểm tiệm tu tập từng bước một. Cần phải thường xuyên lau chùi tâm gương để giữ nó trong sáng. Đây là phương pháp thực tế phù hợp với đa số người tu. Kệ của Huệ Năng thể hiện quan điểm đốn ngộ, giác ngộ đột nhiên. Vật tánh vốn thanh tịnh, không cần phải lau chùi gì cả. Chỉ cần nhận ra bản tánh thanh tịnh vốn có là đủ. Đây là cái nhìn sâu sắc hơn, nhưng cũng khó thực hành hơn. Hai quan điểm này dẫn đến sự phân chia Bắc Tông và Nam Tông sau này. Tuy nhiên, cả hai đều có giá trị và không mâu thuẫn về bản chất. Tiệm tu là quá trình, đốn ngộ là kết quả. Cả hai đều cần thiết trên con đường giác ngộ. Vận xấu, ảnh hưởng và di sản. Thiền tông di chuyển từ núi rừng vào kinh đô. Dưới sự lãnh đạo của các đệ tử Hoàng Nhẫn, đặc biệt là Thần Tú, Thiền tông đã chuyển từ một truyền thống tu hành ở núi rừng thành một lực lượng văn hóa và tôn giáo lớn. Thần Tú và các đệ tử khác được tôn kính tại các kinh đô Trường An và Lạc Dương vào đầu thế kỷ thứ 8. Đông Sơn giáo được xem là giáo pháp thiền chính thống. Tổ Hoàng Nhẫn được đánh giá cao bởi các bậc thầy thiền sau này.
Ông là cầu nối quan trọng giữa thời kỳ đầu của Thiền Tông và thời kỳ phát triển rực rỡ. Sự phân chia Bắc Tông và Nam Tông. Sau khi Tổ Hoàng Nhẫn mất, Thiền Tông chia thành hai nhánh chính. Bắc Tông do Thần Tú lãnh đạo, tập trung vào phương pháp tiệm tu. Nam Tông do Huệ Năng lãnh đạo, nhấn mạnh đốn ngộ. Sự phân chia này không phải tự nhiên mà có mà do Thần Hội, đệ tử của Huệ Năng, tạo ra. Thần Hội đã tích cực vận động để tôn Huệ Năng lên vị trí lục tổ thay vì Thần Tú. Ông tạo ra thuật ngữ Bắc Tông và Nam Tông để phân biệt. Thần Hội cho rằng Bắc Tông dạy tiệm ngộ, còn Nam Tông dạy đốn ngộ. Tuy nhiên, nghiên cứu hiện đại cho thấy sự phân chia này không chính xác. Cả Thần Tú và Huệ Năng đều dạy sự kết hợp của tiệm tu và đốn ngộ. Sự phân chia chủ yếu là chính trị và cạnh tranh về ảnh hưởng. Ảnh hưởng lâu dài của giáo pháp Hoằng Nhẫn. Giáo pháp của Tổ Hoằng Nhẫn về thủ tâm, giữ gìn tâm thanh tịnh đã trở thành nền tảng của tất cả các tông phái thiền sau này. Ý tưởng rằng mỗi người đều có Phật tánh thanh tịnh vốn sẵn là trung tâm của tư tưởng Thiền Tông. Phương pháp tu tập trong mọi hoạt động hàng ngày không xa rời đời sống cũng xuất phát từ giáo pháp của ông. Sự nhấn mạnh vào thiền định hơn là nghiên cứu kinh điển đã định hình bản sắc của Thiền Tông. Tu Tâm Yếu Luận là văn bản thiền đầu tiên được biên soạn thành sách. Nó đã mở đường cho vô số văn bản thiền sau này. Tất cả các tông phái thiền ở Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Việt Nam đều có thể tìm thấy nguồn gốc từ Đông Sơn pháp môn của Hoằng Nhẫn. Bài học từ cuộc đời Hoằng Nhẫn. Cuộc đời của Ngũ Tổ Hoằng Nhẫn dạy chúng ta nhiều bài học quý giá. Thứ nhất, sự im lặng và khiêm tốn có thể mạnh mẽ hơn lời nói hùng biện. Hoằng Nhẫn ít nói, nhưng ảnh hưởng của ông vang vọng ngàn năm. Thứ hai, công việc nặng nhọc không cản trở tu hành mà có thể là tu hành. Hoằng Nhẫn làm việc chăm chỉ nhưng vẫn đạt được giác ngộ sâu sắc. Thứ ba, kiến thức từ sách vở không bằng trải nghiệm trực tiếp. Hoằng Nhẫn không đọc nhiều kinh nhưng hiểu thấu đáo Phật Pháp. Thứ tư, bản tánh thanh tịnh vốn sẵn trong mỗi người, không cần tìm kiếm bên ngoài, chỉ cần quay về nhìn vào chính mình. Thứ năm, tu hành là việc hàng ngày trong mọi hành động, không cần phải tách rời đời sống thường nhật để tu hành. Phần 7. Viên tịch và lời di huấn. Những ngày cuối đời. Vào tháng 2 năm 674, Tổ Hoằng Nhẫn biết thời khắc viên tịch sắp đến. Ông hỏi đệ tử Tem Bảo Tháp có xây xong chưa. Khi được trả lời là đã xong, ông nói: không nên để việc này xảy ra vào ngày Phật Niết Bàn, nhưng từ nay trở đi, hãy dùng nơi ở của ta làm tu viện. Ông tiếp tục: ta không thể đếm số người ta đã dạy trong đời này. Tất cả những người xuất sắc nhất đã mất, giờ chỉ còn 10 người có thể truyền pháp của ta trong tương lai. Rồi ông liệt kê danh sách 10 đại đệ tử như đã nói ở phần trước. Ông đặc biệt nhấn mạnh về Thần Tú. Khi ta thảo luận Lăng Già Kinh với Thần Tú, người ấy nhanh chóng đạt đến nguyên lý thâm diệu. Ta chắc chắn người ấy sẽ có lợi ích lớn nhất. Sự ra đi an lạc. Ngày 14 tháng 2 năm 674, Ngũ Tổ Hoằng Nhẫn an nhiên thì tịch ở tuổi 74. Ông đã sống một cuộc đời giản dị nhưng đầy ý nghĩa. Từ đứa trẻ mồ côi cha phải nuôi mẹ trong nghèo khổ, đến vị tăng lao động chăm chỉ, im lặng tu học, rồi trở thành bậc thầy vĩ đại nhất thời đại, định hình tương lai của Thiền Tông. Tổ Hoằng Nhẫn không để lại nhiều văn bản, nhưng ông để lại điều quan trọng hơn nhiều: một phương pháp tu tập thiết thực và sâu sắc, một cộng đồng tu học vững mạnh, và 10 vị đệ tử xuất sắc để truyền bá giáo pháp. Tang lễ và tưởng nhớ. Sau khi Hoằng Nhẫn viên tịch, vua Đại Tông nhà Đường ban tặng tên Thụy là Đại Mãn Thiền Sư và tên tháp là Pháp Vũ Tháp. Tăng chúng và nhân dân từ khắp nơi đến cầu nguyện và tưởng nhớ. Ngũ Tổ Sơn trở thành địa điểm hành hương quan trọng. Cho đến ngày nay, hàng nghìn năm sau, chùa Ngũ Tổ vẫn đứng sừng sững trên núi Hoàng Mai. Tượng của Hoằng Nhẫn vẫn được thờ phụng và giáo pháp của ông vẫn được truyền tụng.
Phần 8. Bài học cho thời đại ngày nay. Sống đơn giản nhưng sâu sắc. Trong thời đại hiện đại với nhịp sống hối hả, chúng ta dễ bị cuốn vào vòng xoáy của vật chất và danh vọng. Cuộc đời Tổ Hoàng Nhẫn nhắc nhở chúng ta rằng sự giản dị có thể là con đường đến sự thấu hiểu sâu sắc. Ngài không cần nhiều của cải, không cần danh tiếng. Ngài chỉ cần một tấm lòng chân thành và sự tinh tấn không ngừng. Điều này vẫn có thể áp dụng cho cuộc sống hôm nay. Chúng ta không cần phải có mọi thứ để hạnh phúc. Chúng ta chỉ cần giữ tâm thanh tịnh và sống một cách có ý nghĩa. Công việc là tu hành. Tổ Hoàng Nhẫn đã chứng minh rằng công việc hàng ngày có thể là tu hành. Giá gạo, chặt củi, nấu nướng, tất cả đều có thể là đạo tràng. Trong thời đại ngày nay, chúng ta có thể áp dụng tinh thần này. Dù làm việc gì, ở đâu, chúng ta đều có thể tu tập. Quan trọng không phải là công việc gì mà là tâm thái ra sao. Nếu làm việc với tâm tỉnh giác, không phân biệt, không chấp trước, thì mọi công việc đều trở thành thiền định. Im lặng có sức mạnh. Trong thế giới đầy ồn ào và thông tin quá tải, sự im lặng trở nên quý giá. Hoàng Nhẫn dạy chúng ta rằng im lặng không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh và trí tuệ. Trong im lặng, chúng ta có thể nghe thấy tiếng nói của tâm. Trong im lặng, chúng ta có thể thấy rõ bản chất của sự vật. Hãy dành thời gian mỗi ngày để im lặng, không nói, không làm gì, chỉ ngồi yên và quán chiếu. Đó là cách tốt nhất để giữ gìn tâm thanh tịnh. Vật tánh vốn sẵn có. Giáo pháp cốt lõi của Tổ Hoàng Nhẫn là mỗi người đều có Phật tánh thanh tịnh. Điều này có nghĩa là chúng ta không cần phải tìm kiếm hạnh phúc và giác ngộ ở bên ngoài. Mọi thứ chúng ta cần đều đã có sẵn bên trong. Vấn đề là chúng ta bị che lấp bởi vọng niệm, lo âu, sợ hãi. Hãy nhìn vào bên trong và nhận ra bản tánh thanh tịnh của mình. Hãy buông bỏ những gì không cần thiết và sống từ trung tâm của sự thanh tịnh đó. Truyền thống và đổi mới. Tổ Hoàng Nhẫn kế thừa truyền thống từ các vị tổ trước, nhưng ông cũng đổi mới và phát triển nó. Ông không bị ràng buộc bởi giáo điều cứng nhắc, mà linh hoạt áp dụng nhiều kinh điển khác nhau. Điều này dạy chúng ta rằng tôn trọng truyền thống không có nghĩa là không thay đổi, mà là hiểu sâu sắc tinh thần của truyền thống và áp dụng nó một cách sáng tạo vào hoàn cảnh mới. Kết luận, Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn là một trong những nhân vật vĩ đại nhất trong lịch sử Phật giáo Trung Quốc. Từ xuất thân khiêm tốn, ông đã trở thành bậc thầy định hình tương lai của Thiền tông. Giáo pháp thủ tâm của ông đơn giản nhưng sâu sắc. Cách sống giản dị của ông là tấm gương sáng cho muôn đời. 10 đại đệ tử của ông đã truyền bá Phật Pháp khắp Trung Quốc và xa hơn nữa. Đông Sơn Pháp môn mà ông sáng lập đã trở thành cội nguồn của tất cả các tông phái thiền. Ngày nay, hơn 1.300 năm sau, khi ông viên tịch, giáo pháp của ông vẫn sống động, vẫn còn ý nghĩa và có thể áp dụng vào cuộc sống. Hãy học hỏi từ Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn. Hãy giữ tâm thanh tịnh trong mọi hoạt động. Hãy sống đơn giản nhưng sâu sắc. Hãy im lặng nhưng mạnh mẽ. Và hãy nhớ rằng Phật tánh vốn sẵn có trong mỗi chúng ta. Thân ái gửi đến các bạn, những người đang tìm kiếm con đường bình an. Nếu câu chuyện về Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn đã chạm đến trái tim bạn, hãy dành một chút thời gian để thực hành ngay hôm nay. Tìm một nơi yên tĩnh, ngồi xuống 5 phút. Không làm gì cả, chỉ quán chiếu hơi thở và giữ tâm thanh tịnh. Đó là cách bắt đầu tu tập theo giáo pháp thủ tâm của Hoàng Nhẫn. Hãy ấn đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để tiếp tục hành trình khám phá trí tuệ của các bậc thánh hiền. Hãy bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài học quý giá tiếp theo. Hãy chia sẻ video này với người thân, bạn bè, những ai đang tìm kiếm ánh sáng trên con đường tu tập. Hãy để lại bình luận về cảm nhận của bạn, câu hỏi của bạn. Chúng tôi luôn lắng nghe và đồng hành cùng bạn. Nhớ rằng bạn không đơn độc trên con đường này. Có hàng triệu người cùng bạn đang tìm kiếm sự bình an, sự thấu hiểu, sự giác ngộ. Chúng ta cùng nhau học hỏi, cùng nhau tiến bộ, cùng nhau thắp sáng ngọn đèn trí tuệ, từ trái tim đến trái tim,
chúng tôi gửi đến bạn lời chúc bình an. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Lưu ý về câu chuyện làm kệ. Câu chuyện về cuộc thi làm kệ giữa Thần Tú và Huệ Năng được ghi trong Lục Tổ Đàn Kinh. Nhưng nhiều học giả hiện đại cho rằng đây có thể không phải là sự kiện lịch sử thực tế, mà là truyền thuyết được tạo ra sau này bởi thần hội để tôn Huệ Năng. Tuy nhiên, vì đây là câu chuyện nổi tiếng và có ý nghĩa giáo lý sâu sắc, tôi đã đưa vào bài viết với tinh thần truyền thống Phật giáo.